Vũ à, sau này mày lớn lên á, mày tính làm gì? Chứ sao tao thấy mày lông bông quá, suy nghĩ thơ thẩn không à, chẳng làm nên trò trống gì hết á. Đó là câu nói của ba tôi mỗi khi tôi làm điều gì đó mà ba tôi không hài lòng. Nhưng mà ba tôi nói vậy thôi, chứ ổng thương tôi lắm. Còn riêng tôi, đối với câu hỏi đó, tôi có rất nhiều câu trả lời. Bởi vì tôi có rất nhiều ước mơ trong tương lai. Nhưng có lẽ ước mơ lớn nhất cuộc đời tôi mà tôi đã từng ấp ủ, đó chính là được đi đây, đi đó để khám phá mọi miền đất nước, biết nhiều hơn về quê hương của mình. Và đây là tôi, một chàng trai ở tuổi 20. Nhìn khờ ha, nhìn kiểu ngơ ngơ cái gì ấy, ăn nói cũng chẳng đâu vào đâu. Ôi, nhìn chán thiệt. Tôi còn nhớ hồi còn đi học ở dưới quê, những buổi chiều đi học về trên những con đê đầy đất đỏ dài dòng dọc bên bờ hồ. Nhiều khi tôi cứ đi và hay suy nghĩ, sau này lớn lên rồi tôi sẽ ra sao và tương lai sẽ như thế nào. Công nhận lớn lên phải suy nghĩ nhiều thứ, mệt thiệt. Ước gì tôi cứ mãi là trẻ con, tha hồ tung tăng đi chơi, không phải lo lắng mà cũng chẳng phải suy nghĩ nhiều. Rồi thì thời gian cứ mãi trôi qua, tôi cũng đến lúc phải rời xa mái trường thân yêu. Công nhận thời gian trôi qua nhanh thật. Mới ngày nào còn là cậu học sinh bé bỏng đạp xe đi học, nhưng giờ đây tôi đã là một chàng sinh viên rồi. Và tôi bắt đầu hành trang mới bước vào đời. Phải rời xa vòng tay của ba mẹ chính là lúc tôi phải cất cánh bay. Rồi tôi lên Sài Gòn một mình, nơi được gọi là phồn hoa đô thị. Cái gì cũng đắt đỏ, khi ấy kẻ cũng gan thiệt. Nhưng được cái là tự do, thích đi đâu thì đi, thích ăn gì thì ăn. Chẳng ai càm ràm, chẳng ai phản đối, cũng chẳng mất thời gian để tranh luận với ai cả. Sau những buổi học tôi thường dành thời gian rảnh rỗi để thực hiện niềm đam mê của mình. Và tôi đã đi và đi. Có lẽ hành trình xa nhất từ trước đến nay mà tôi đã từng đi là 300 km chỉ một mình trong đêm tối. Quả là một chuyến đi điên rồ. Chuyến đi ấy mang tên thành phố ngàn hoa đầy sương mù. Không kể thì các bạn cũng biết mệt mỏi như thế nào với chặng đường ấy rồi đúng không? Nhưng mọi sự mệt mỏi ấy dường như đã tan biến khi tới Đà Lạt, được ngắm nhìn cảnh quan nơi đây, từ những đồi thông hay những bông hoa đủ màu sắc, cùng với không khí mát lạnh thật là dễ chịu. Rồi sau đó trong hành trình khác, tôi tiếp tục địa điểm du lịch mới của mình. Đó là đi xuống miền Tây, nói chính xác hơn là Cần Thơ. Khoảng 6 giờ sáng, tôi đã có mặt nơi này và làm một đĩa cơm để no cái bụng cái đã. Rồi bắt đầu khám phá chợ nổi Cái Răng. Đây là chợ nổi lớn nhất, nổi tiếng nhất của miền Tây Nam Bộ. Tất cả mọi thứ nơi đây, từ cảnh vật, con người cho đến nét văn hóa thì đều là làm với tôi. Không hiểu sao, tôi có một tình cảm đặc biệt dành cho nơi đây. Cảm giác thân quen và dường như mọi thứ rất gần gũi với tôi. Phải chăng là những con người nơi này? Khi mà nhắc tới hình ảnh con người miền Tây á, thì cô nghĩ tới điều gì? Vui vẻ, chất phát, hòa đồng. Chất phát thật thà, rồi tất cả là bà sống về cái bản chất nông dân rồi thì nó cũng là thiệt tình. Tôi nghĩ tới người miền Tây thiệt tình, vui vẻ và thân mến với khách à. Riêng cá nhân tôi thấy con người nơi đây họ rất gần gũi, thân thiện, hiền lành, dễ thương, bình dị và hài hài với cuộc sống. Và đặc biệt họ rất là hiếu khách. Đó cũng là lý do tại sao khi chia tay mọi thứ ở đây để trở về Sài Gòn, tôi cảm thấy đáng tiếc điều gì đó. Những chuyến đi của tôi vẫn chưa kết thúc, hành trình khám phá quê hương của mình vẫn còn kéo dài trong tương lai. Đi rồi tôi mới thấy đất nước mình đẹp lắm, đẹp đến ngỡ ngàng. Bởi vậy tôi nghĩ rằng các bạn cũng nên dành cho mình một quỹ thời gian cho chuyến đi của mình. Đi để nhìn rõ hơn,
đi để biết nhiều hơn về cuộc sống xung quanh của mình. Tuổi trẻ là động lực, là lý do để bạn làm những việc điên rồ, mà sau này nhìn lại, bạn không thể tin rằng mình đã từng làm những điều như thế. Tại sao chúng ta không sống hết mình, để sau này về già, chúng ta không cảm thấy nuối tiếc vì mình đã có một tuổi trẻ như thế? Ai đó đã nói với tôi rằng thế giới sẽ nhìn bạn là ai, rồi sau đó sẽ chọn cách đối xử với bạn. Nhưng nhà sẽ luôn yêu thương bạn, vì bạn là chính bạn.